Rồi mấy cuộn giấy về cho. Oh, only a few months old. Anh sợ không? Ừ? Có sợ không? Không có gì. Có thì đâu sợ. Mình làm công việc mình làm mà sợ lấy vàng. Mua trái cà vô. Mua cà nhiêu á? Fresh. Be better with wasabi. Còn cái đó là em mua 20.000. Mình nấu chua cũng được, mình chiên cũng được, mình làm gỏi cũng được. Nấu gì là tùy mình. We come here to enjoy nature, have a good life, stress free. Hello. Trời giống như. Non mang. Rồi mang. Nổi rồi, ăn nổi rồi. Biết là biết ông làm cái họng này sao chặt quá trời. Tự nhiên mà không có. So the fish. Cái đây là tự nhiên đó. This is natural. In the ocean, so it's been fished. The fish eat the big pieces. Đây nó có chất nhờn. This is farm. See, you see this? This is farm, so it's perfect. Mát xương nè.